Chào các bạn. Hôm nay là một video rất đặc biệt với mình. Vì thật ra mình muốn làm cái video này từ lâu lắm rồi. Ngày trước ấy, thì khi mà mình đi Sài Gòn ấy, thì mình biết một quán chay, có thể nói là đối với mình thì nó là quán chay ngon nhất ở Việt Nam đó. Nhưng mà cái quán chay đấy thì nó đóng cửa ở Sài Gòn rồi, mà bây giờ thì chỉ có ở Nha Trang thôi. Vậy thì hôm nay mình muốn chỉ cho mọi người cái nhà hàng chay ngon nhất ở Việt Nam mà mình theo cái kinh nghiệm của mình nhé. Hôm nay ý, ở đây thì cho mình thì mình chỉ gọi 2 món thôi. Đấy là bún Huế với cả chả cá Lã Vọng. Chả cá Lã Vọng thì họ đang làm. Bây giờ là mình có bún Huế này. Thật ra ấy mọi người ạ, bún Huế thì rất là nổi tiếng, tất cả mọi người đều biết rồi đúng không? Nhưng mà khi mà mình ở Hà Nội ấy, thì mình thường đi ăn với cả bạn trước khi mình ăn chay ấy. Thì bạn mình có đưa mình đi ăn bún Huế ở một số nơi nổi tiếng ở Hà Nội ấy. Nhưng mà mấy lần mình ăn bún Huế ấy, thì mình thấy bún Huế thịt. Mấy lần mình ăn bún Huế thịt ấy thì mình thấy nó không ngon lắm. Có nghĩa là nó không hợp với cái khẩu vị của mình lắm ấy. Nên khi mà mình ăn chay ấy thì đôi khi mình ăn bún Huế thôi. Thì mình thấy nó ok, cũng ok đúng không? Rồi khi mà mình đến Sài Gòn ấy và mình đến cái nhà hàng Shakti này này, khi mà mình đến cái nhà hàng Shakti ở Sài Gòn ấy và mình thử cái bún Huế này, mình cũng nghĩ là ok, giống như kiểu là ăn cái gì đấy không phải là phở đúng không? Thì mình gọi cái bún Huế này, lần đầu tiên mình ăn cái này và phải nói là mình rất là ngạc nhiên ấy. Vì giống như kiểu là mình chưa bao giờ ăn cái bún Huế nào mà nó ngon như thế. Kể cả bún thịt hay là kể cả bún chay, thì mình có thể nói là đây là cái bún Huế mà mình thấy là ngon nhất. Đối với mình, giống như kiểu ngon nhất mà mình từng ăn ấy. Ngày trước thì mình cũng kiểu đi du lịch từ miền Bắc đến miền Nam, mình cũng đi nhiều thành phố rồi cũng ăn nhiều cái nhà hàng chay rồi. Đó thì mình nghĩ là chắc chắn đối với mình thì chắc chắn không có cái nhà hàng nào mà người ta làm cái bún Huế nó ngon như thế này đâu. Đó, thì bây giờ mình chỉ cho mọi người cái bún Huế chay là nó có cái gì nhá. Thì thường cái vị của nó là chua chua này, ngọt ngọt một chút này. Và bún Huế chay thì nó có gì? Nó có cái giò chay này, rồi có cái nấm này là nấm sò nhá. Mình nghĩ là cái nấm này là họ chiên rồi, xong rồi họ nấu với cái canh này, họ đun nó cũng lâu ấy, thì cái nấm là nó sẽ ngấm cái gia vị. Và cái này là cũng là chân nấm. Cái chân nấm này là cái chân nấm hương ở miền Nam ấy. Ở trong tất cả mấy cái nhà hàng chay mà kiểu phổ biến ấy, thì mình thấy họ dùng rất là nhiều cái chân nấm chay này, chân nấm hương nhá. Thì cái chân nấm hương này giống như kiểu là họ phải hầm rất là lâu thì nó mới mềm được. Đó, rồi có gì đấy? Tất nhiên rồi, cà chua đúng không? Cà chua thì để cho nó có vị chua đúng không? Rồi cái này là cái gì? Mình nghĩ cái này nó là trơn quá. Ok, lấy thìa đi. Cái này nó dai dai, thì giống như kiểu là ở trong cái món thịt ấy, thì cái này giống như kiểu chắc là kiểu gân bò ấy. Nhưng mà cái này họ làm chay thì có lẽ là họ làm từ cái rong biển aga, hay là từ cái thạch rau câu. Đó, rồi tất nhiên là cũng phải có đậu hũ này, hay là đậu phụ đúng không? Để cho nó kiểu có đủ protein ấy. Rồi ở đây mình cũng có rau răm nữa. Mình rất là thích cái rau này, cái rau răm này. Thơm lắm. Rồi, đó, với cả có một điều mà mình thấy nó đặc biệt ở cái món bún Huế này này, là cái sợi bún này này. Mình không biết họ dùng cái bún gì, nhưng mà mình thấy là nó đặc biệt hơn mấy cái bún Huế chay hay là bún Huế thường mà ngày trước mình đi ăn. Thì mình nghĩ cái này chắc là kiểu bún, đúng là kiểu bún của Huế ấy. Đấy. Rồi, đó thì đây là
thì đây là cái bún Huế chay thì nó như thế này nhá. Bây giờ mình ăn thử nhá. Thử cái nước. Cái nước này thì nó hơi chua chua một chút thôi, rồi nó mặn mặn, rồi nó cũng còn ngọt. Thì đó, thì giống như kiểu là mấy cái vị này là nó kiểu nó hòa quyện vào với nhau đúng không? Thì nói chung là tất cả các vị mình thấy nó rất là cân bằng. Nhưng mà tất nhiên là cái bún Huế bình thường mọi người ăn ấy là mình luôn luôn phải có cái này. Cái này là cái này mọi người gọi là cái ớt chưng nhá. Ớt chưng giống như kiểu là ớt xong rồi họ chưng lên rất là lâu. Đó, thì nó có cái dầu ớt này thì rất là thơm nhưng mà cũng rất là cay. Đó, thì bình thường khi mà mình ăn bún Huế là mình thường phải có cái ớt chưng này. Nếu mà không có cái ớt chưng này thì cũng ngon đấy, nhưng mà cho ớt chưng này thì giống như kiểu là hoàn hảo. Rồi, đó thì mình chỉ cho một chút thôi nhá. Rồi đấy. Ngoài ra ấy, mình cũng muốn nói là cái đồ uống ở đây nó rất là ngon. Thật sự là nó rất là ngon. Nó ngon tới mức thế nào? Mọi người có thể hiểu là bình thường ấy, chồng mình rất ít khi ăn đường và cũng rất ít khi uống đồ uống mà có đường ấy. Cái này thì chắc chắn là nó có đường rồi. Cái này nó gọi là trà ổi hồng. Mình nghĩ cái trà này nó giống như kiểu là một cái trà đặc biệt của miền Nam đó. Thì khi mà mình đi du lịch ấy, ở miền Nam ấy, thì mình thấy nhiều nơi là họ hay bán cái trà ổi hồng. Thì đây mọi người có thể nhìn thấy này. Mình cũng không biết là họ làm với cái gì đâu, nhưng mà chắc chắn là có nước ép ổi hoặc là siro ổi đúng không? Nhưng mà cái tỷ lệ mà họ pha ấy thì nó rất là thơm. Nói chung là nó rất là ngon. Nên cái người mà không thích đường như chồng mình là cũng phải lần nào mà đi ăn ở đây là cũng phải gọi cái trà ổi hồng này. Không chỉ đồ ăn mà cả đồ uống ấy, người ta làm nó cũng rất là cẩn thận, rất là kiểu nói thế nào, giống như kiểu là đúng vị ấy. Thế bây giờ mời mọi người ăn nhé. Đây là cốc trà ổi sau 5 phút. Vì thế nếu mọi người đến miền Nam Việt Nam ấy thì nhất định phải thử cái trà ổi này nhá. Mình nghĩ nó rất là đặc biệt ở miền Nam Việt Nam. Rồi, thế là mình ăn xong cái bún Huế rồi đúng không? Vì ở miền Bắc ấy thì mình có phở, còn miền Trung thì mình có bún Huế. Miền Nam thì nổi tiếng với hủ tiếu Nam Bộ mình nghĩ vậy. Ngoài cái phở Hà Nội đúng không? Thì còn một món mà ở Hà Nội giống như kiểu là người ta nói là đặc sản ấy, rất là lâu rồi. Nó gọi là chả cá Lã Vọng. Đó, thì ở đây là mình có cái chả cá Lã Vọng chay này. Ôi trời, cái khay này nó nặng quá. Đó, mọi người thấy không? Cái này là chả cá Lã Vọng chay nhá. Thật ra mà nói mọi người ạ, cái lý do mà mình gọi cái món chả cá này này vì nó có một cái chuyện rất là hay mình muốn kể với mọi người. Đó là dù cái món này là đặc sản Hà Nội đúng không? Nhưng mà ngày trước ấy, khi mà mình thử ấy, khi mà mình nhỏ ấy, mình ăn cái chả cá Lã Vọng ấy thì mình cũng không thích đâu. Xin lỗi, đúng mình là người rất là kén ăn đúng không? Nhưng mà đó thì mình thấy cái món chả cá Lã Vọng Hà Nội nó không hợp với mình. Đó. Thì mình đến cái Shopee này thì họ cũng có cái đặc sản của miền Bắc là cái món chả cá Lã Vọng chay. Tại vì mình ăn khi mà mình nhỏ đó thì mình không nhớ là cái món này nó ăn như thế nào nữa. Ở đây là nó có cái kiểu chắc là kiểu người ta nói giống như kiểu chả cá chay ấy. Đó, bình thường thì nó là cá đúng không? Nhưng mà ở đây là nó là cái ở ngoài thì nó có cái phù trúc. Đó. Còn ở giữa là nó có cái nấm, chắc là nấm đùi gà. Người ta cuộn với cả rong biển. Xong rồi người ta chiên lên. Cái món chả cá Hà Nội mình nghĩ là nó đặc biệt ý là bởi vì cái cách mà họ làm ấy. Đó thì bình thường là họ sẽ xào cái rau là rau muống với cả rau thì là. Đây là rau thì là nhá. Thì họ xào với cả rau muống. Đó.
họ xào rau muống với hành lá nữa. Đó. Thì bình thường ấy mình nhớ là ở miền Bắc ngày xưa ấy thì mọi người ăn ít cái tương này lắm. Mình nhớ là họ ăn ở miền Bắc là họ hay ăn với mắm tôm, đúng không? Mắm tôm thì thôi mình không nói về cái đó nữa. Rồi ở đây cái này là họ cũng có lạc này, lạc rang nhá. Rồi có rau nữa này. Đó. Rồi có cả bún. Bình thường là họ hay ăn chả cá với cả bún. Nhưng mà mình không hiểu cái này. Cái này ở miền Nam mình nói là bánh tráng. Nhưng mà mình không biết ăn thế nào. Mình nói thật là không biết ăn thế nào. Dù nó là đặc sản Hà Nội đúng không? Nhưng mà đó thì mọi người có thể cười mình hoặc có thể là chỉ trích mình là người Việt mà không biết ăn đồ đặc sản. Thế đợi mình một chút nhé, mình sẽ gọi mẹ mình hỏi xem cái món này ăn thế nào. Vì nói thật là mình không biết ăn nó như thế nào. Không biết bây giờ mẹ mình có nhà không? Nào. Alo mẹ Dế à? Con nói chuyện được một tí không? Nói đi. Cái món chả cá lá vọng với mẹ Dế ăn bao giờ chưa? Lần trước ăn rồi. Nhưng mà biết là nó ngon ngon. Nhưng mà cái chả cá lá vọng là ăn nó thế nào? Không, cái chả cá lá vọng thật không biết. Chưa ăn bao giờ à? Chưa. À thế à? Anh ăn chả cá lá vọng thật giờ chưa là ngày xưa ấy. Chưa. Cũng chưa á? Chưa, chỉ là hôm trước là ăn cái món chay thôi. Thành và Thành ăn được cá đâu mà cho nên Thành không bao giờ đi ăn món đấy. Ok rồi thế nhá. Ok, nói thật với mọi người, có lẽ mình biết lý do vì sao mà nhà mình ít ăn cái món này. Tại vì ý, cái chả cá lá vọng nó là món đặc sản Hà Nội đúng không? Mà bình thường ấy, đặc sản thì nó rất là đắt. Ngày xưa ấy, đặc sản thì nó rất là đắt. Có ít nhà hàng người ta làm lắm. Mà khi mà mình nhỏ ấy thì kiểu nhà mình kiểu có thể nói là nghèo đấy. Có lẽ là nhà nghèo mà. Nên là anh mình rồi chị dâu của mình thì anh mình thì không ăn được cá đúng không? Còn chị dâu mình thì cũng chưa bao giờ ăn cái chả cá lá vọng thật. Đó, thế nên là không ai biết là ăn cái này nó như thế nào. Rồi, vậy thôi bây giờ thì mình thử gọi bố mình nhá. Vì mẹ mình không nghe máy. Alo. Gì đấy? Bố ơi, bố ăn cái chả cá lá vọng bao giờ chưa? Gì? Đã ăn bao giờ chưa con hỏi? Không mua bán gì cả. Có mẹ ở... Cá bao giờ đâu mà mua. Ngày xưa có ăn chả cá lá vọng bao giờ chưa? Có rồi, làm sao? Cái chả cá đấy nó ăn như thế nào? Ăn với cái gì mà ăn như thế nào? Biết chưa? Ngày xưa... Lâu lắm rồi, nó bao nhiêu mấy chục năm rồi chứ. Ngày xưa bố ăn rồi mà bố không nhớ là ăn nó như thế nào à? Không. Thế sao mà không ăn? Thế có mẹ ở đấy không? Có, đây này, bà Mai ơi. Bà mẹ gọi lại cho con nhá. Bố mình ý thì ăn chả cá lâu rồi. Ăn mấy chục năm rồi. Nhưng mà lâu rồi không ăn nên không nhớ ăn nó như thế nào. Đó. Khi mà mình hỏi bố mình ý ăn nó như thế nào thì bố mình chỉ nói là biết đâu được. Biết đâu được có nghĩa là không biết. Đó, ai mà biết là không thể nào biết được. Bây giờ thì mình sẽ gọi mẹ mình nhá. Mẹ à, mẹ ngày trước mẹ ăn chả cá lá vọng chưa? Chưa. Chưa bao giờ mẹ ăn chả cá lá vọng á? Rồi, cái đấy đắt lắm con ơi. Cái đấy ai mà vào chả cá mà ăn đắt lắm con à. Đắt lắm à? Nó là đặc sản, nó đắt lắm ấy, cho nên là mình làm gì có tiền để ăn. Nhưng mà cái hồi mà ví dụ như cái hồi mà mình có tiền thì nó vẫn ở đấy mà sao mình không đi ăn? Nhưng mà không ăn và không vào những nơi xa xỉ đấy.
Tóm lại là mẹ cũng chưa bao giờ mẹ ăn chả cá Lã Vọng đúng không? Thế là cũng không biết nó như thế nào đúng không? Rồi, ok rồi, thế mẹ nhá. Vâng, thế. Ok. Tóm lại, tại vì ngày xưa ấy, nhà mình nghèo ấy, thế nên là không bao giờ bố mẹ cho đi ăn ở mấy cái nơi gọi là đặc sản, đắt tiền hay là gì. Thì ngày xưa khi mà mình nói là mình ăn ấy, có lẽ là mình ăn với bà ngoại hay là với dì một lần thôi. Vì đúng là ngày xưa cái chả cá Lã Vọng thì nó rất là đắt. Đó, tóm lại là nói là đặc sản Hà Nội thôi, nhưng mà không phải tất cả mọi người đều đã thử đúng không? Rồi, thì thế tóm lại quay lại cái món ăn này nhá. Tóm lại là đây là cái món chay của đặc sản Hà Nội. Đó, thì mình nghĩ là đợi mình một chút nhá, ăn thử. Đây không phải là video mukbang, đó nên mình chỉ có cái này thôi. Mình thấy cái này nó rất là dễ ăn vì nó có rau xào này. Rồi tóm lại, thật ra ấy, sáng nay thì chồng mình dậy rất là sớm để đi leo núi. Và đi leo núi về thì có ăn một ít ở khách sạn, rồi đến cái chỗ này. Và bây giờ thì kiểu cũng gần 11 giờ trưa ấy. Nên là cái ông ý là ông kiểu người già ấy mọi người ạ. Nói là già mà cũng không già lắm đâu, khoảng 33 tuổi thôi. Đúng không nhỉ? Không, 34 tuổi rồi. 34, 34 tuổi rồi. Thì bây giờ kiểu đến giờ ngủ trưa của ông ấy là ông ấy kiểu buồn ngủ mà. Thì vì thế nên là có lẽ là mình sẽ nói nốt về cái món này, rồi mình sẽ dừng video ở đây nhá. Nếu không thì cái ông này có thể là ông buồn ngủ quá rồi ông làm rơi cái máy ảnh của mình. Cái món này ấy, mọi người ạ, thì nó là cái đồ ăn mới thôi. Mình nghĩ là gần đây ấy thì mọi người mới bắt đầu trồng được cái nấm này. Nấm này mình nói là nấm hầu. Rồi cái nấm này thì nó rất là tốt cho người ăn chay. Ăn chay hay không ăn chay thì mình nghĩ nó cũng rất là tốt. Tại vì mình biết là ở bên Mỹ thì có nhiều người là họ giống như kiểu là họ làm thuốc bổ ấy từ cái nấm này. Thì cái nấm tươi là nó như thế này. Đó, mình biết là cái nấm hầu này thì nó rất là tốt vì nó tốt cho não đó, thì kiểu thế. Mình nghĩ là ở Việt Nam thì mình rất là may mắn, tại vì mình trồng được nhiều rau củ quả này, mình cũng có thể trồng rất nhiều loại nấm này, mình cũng có đậu hũ, đậu phụ đúng không? Thì giống như kiểu là đối với người ăn chay ấy, hay là ăn thuần chay ấy, thì có thể nói Việt Nam là thiên đường ăn chay. Rồi mọi người ơi, thế thì mình sẽ dừng cái video này ở đây nhé. Vì mình thấy cái ông kia là mắt đang lim dim rồi, không thể quay được nữa đâu. Thì thế, cảm ơn mọi người rất nhiều và tạm biệt.